Hello, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi đựng điện thoại với họa tiết mũi chít như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là sợi cô tông 2mm và ở đây thì các bạn còn phải có 60g sợi. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 3.5mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần đáy túi. Và để móc được phần đáy túi, trước hết đó là các bạn còn phải lấy mũi đầu tiên. Và cụ thể cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ căng sợi ra như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng kim móc quấn quanh sợi một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo sợi qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên tổng cộng là 17 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ 17 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích nữa. Sau đó thì bỏ qua chân mũi đầu tiên, đâm kim móc vào chân mũi thứ hai và móc lên một mũi giả kép. Bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ hai này và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp tục đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích. Sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi của mũi móc đơn đầu tiên và móc lên một mũi móc đơn kế tiếp. Như vậy là các bạn đã có được một mũi giả kép như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích. Sau đó thì bỏ qua một chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại cái bước đó là đầu tiên các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, bỏ qua một chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Và sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong phần đáy túi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân túi. Thì ở phần đáy túi này gồm có 4 cạnh. Và để móc được phần thân túi thì các bạn sẽ móc từ cạnh thứ nhất đến cạnh thứ hai, qua cạnh thứ ba và cuối cùng là cạnh thứ tư. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cạnh thứ nhất trước nha. Và ở phần thân túi này các bạn sẽ móc lên họa tiết mũi chữ X. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích. Sau đó thì bỏ qua chân mũi nằm ở chính giữa của mũi móc kép, đâm kim móc vào chân mũi nằm ở phần đầu của mũi móc kép và móc lên một mũi móc kép. Sau đó các bạn lại gầy lên 4 mũi móc xích. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào hai sợi của mũi móc xích và mũi móc kép. Sau đó thì kéo sợi qua và móc lên một mũi móc kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích. Như vậy là các bạn đã có được mũi chữ X đầu tiên và các bạn đã móc xong cạnh thứ nhất. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc cạnh thứ hai. Và để móc cạnh thứ hai, trước hết là các bạn sẽ quấn sợi quanh kim 2 lần, bỏ qua chân mũi đầu tiên, đâm kim móc vào phần lỗ kế tiếp, kéo sợi qua lần thứ nhất. Tiếp tục các bạn lại quấn sợi quanh kim một vòng, bỏ qua một chân mũi, đâm kim móc vào phần lỗ kế tiếp, kéo sợi qua lần thứ hai. Sau khi mà các bạn đã có 4 đầu sợi trên cùng một kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo sợi qua từng cặp đầu sợi này cho mình. Tiếp tục đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, đâm kim móc vào hai đầu sợi là nằm ở đây, sau đó thì kéo sợi qua và móc lên một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích. Thì như vậy là các bạn đã có được mũi chữ X thứ hai rồi. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại cái bước tương tự giống như là mũi chữ X thứ hai mình đã hướng dẫn. Và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết phần lỗ cuối cùng là nằm ở đây. Thì như vậy là các bạn đã móc xong cạnh thứ hai rồi. Tiếp tục là đến cạnh thứ ba thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là cạnh thứ nhất. Và cạnh thứ tư thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là cạnh thứ hai. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư rồi thì tổng số mũi chữ X hiện giờ các bạn đang có là 10. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ ba của mũi chữ X đầu tiên là nằm ở đây. Sau đó thì kéo sợi qua và móc một mũi dời.
Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ móc lên một mũi chích thứ nhất, và để móc mũi chích thứ nhất, cách móc sẽ tương tự giống như là mũi chích thứ nhất của dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Sau đó thì các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích. Tiếp theo đó là bỏ qua một chân mũi, đâm kim móc vào 3 chân mũi kế tiếp và móc lên mũi chích thứ hai, và cách móc mũi chích thứ hai này sẽ tương tự giống như là mũi chích thứ hai của dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đầu tiên các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, bỏ qua một chân mũi, đâm kim móc vào 3 chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi chích, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ hai. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, với các dòng còn lại các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và tổng số mũi chích sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 10 mũi chích, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ năm. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 5 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân túi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên một mũi móc xích, kéo sợi ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn sợi thường này cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc hai phần quai xách, và để móc trước đó là các bạn cần phải chia miệng túi ra làm hai phần. Thì phần thứ nhất là từ mũi chích thứ 9 cho đến hết mũi chích thứ 3, và phần thứ hai là phần còn lại. Và sau khi mà các bạn đã chia ra làm hai phần rồi, bước tiếp theo đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần quai xách thứ nhất nằm ở phần thứ nhất trước nha. Để móc trước đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của mũi chích thứ 9, sau đó dùng sợi và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gài qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất, và ở mỗi một bên phần rì của phần quai xách này các bạn sẽ giảm mũi cho mình. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gài lên hai mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua một chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi móc kép. Tiếp tục các bạn lại gài lên 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua một chân mũi, đâm kim móc vào 3 chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi chích. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai của phần thân túi mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại 4 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ nhất và còn lại 4 chân mũi cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua một chân mũi, đâm kim móc vào 3 chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi chữ Y ngược, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Như vậy là các bạn đã giảm mũi xong rồi và các bạn đã móc xong dòng thứ nhất. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ gài lên hai mũi móc xích, sau đó thì xoay vào mặt trong của phần móc. Tiếp tục đó là các bạn sẽ bỏ qua chân mũi thứ hai và chân mũi thứ ba, đâm kim móc vào chân mũi thứ tư và móc lên một mũi móc kép. Sau đó thì các bạn lại gài lên 3 mũi móc xích. Như vậy là các bạn đã có được một mũi chữ ngược đầu tiên rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua một chân mũi, đâm kim móc vào 3 chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi chữ X. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, bỏ qua một chân mũi, đâm kim móc vào 3 chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi chữ Y ngược, và cách móc sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và ở dòng thứ ba này các bạn sẽ móc liên tục hai mũi chữ Y ngược, và khoảng cách giữa mỗi mũi chữ Y ngược với nhau đó là một chân mũi, và cụ thể cách móc sẽ là như sau.
Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi thì các bạn đã móc xong phần quai xách thứ nhất. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần quai xách thứ hai, và cách móc sẽ tương tự giống như là phần quai xách thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần quai xách thứ hai nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần quai xách thứ hai rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần dây đeo, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ chừa một cái đoạn sợi dài khoảng 25 cm. Sau đó thì các bạn sẽ bắt đầu lấy mũi đầu tiên và gầy lên 2 mũi móc xích. Thì các bạn hãy nhìn là ở đây cấu tạo của mỗi chân mũi móc xích là gồm có 2 sợi đan vào nhau, một sợi thì nằm ở phía bên tay phải, còn một sợi thì nằm ở phía bên tay trái. Và ở đây thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ hai của sợi nằm ở phía bên tay phải và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào sợi nằm ở phía bên tay trái của chân mũi thứ hai và móc lên một mũi móc đơn kế tiếp. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước đó là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Sau đó thì đâm kim móc vào 2 sợi nằm song song với nhau là nằm ở đây. Sau đó thì kéo sợi qua và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp tục đó là các bạn lại xoay ngược phần móc lại, đâm kim móc vào 2 sợi nằm song song với nhau và móc lên dòng thứ ba bằng cách là các bạn sẽ kéo sợi qua và móc lên một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và khi mà các bạn móc lên cái dòng thì các bạn sẽ tạo nên được các nấc như thế này, và các bạn sẽ móc lên đủ 145 nấc thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc lên đủ 145 nấc rồi thì các bạn đã móc xong phần dây đeo. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chừa một cái đoạn sợi dài khoảng 25 cm, sau đó thì kết mũi lại cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ chuyển qua nối phần dây đeo với hai phần quai xách, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Ok, như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi đựng điện thoại với họa tiết mũi chích như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.